Đẹp thật xinh đôi bàn tay của em, đôi tay em dịu dàng, đôi tay em mạnh mẽ, đôi tay em chia sẻ, đôi bàn tay yêu thương. Các bạn ơi, đôi bàn tay của mình rất xinh đúng không? Ngày hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau chơi trò chơi bàn tay nhá. Vâng ạ. Chúng mình chơi trò chơi chú thỏ trắng của cô nhá. Vâng ạ. Nhảy nhót gặp cái mà yêu.